hôm nay tôi sẽ giới thiệu với các bạn một mẫu mới version 34. Tôi sẽ cho các bạn xem sơ cái mẫu này nhé. Đó. Rồi, bây giờ các bạn xem nhé. Như tôi sẽ lưu ý với các bạn là như thường lệ thì các bạn khi các bạn gấp thì các bạn phải làm sao cho máy bay nó thật sự là cân đối. Đó, hai bên phải cân đối với nhau và cái đường này rất là khít nhau nha các bạn. Đây các bạn xem này, rất là khít nhau. Đó, để đạt được hiệu quả máy bay bay như mong muốn thì các bạn cần phải lưu ý những điều đó nhé. Đó, làm sao cho cánh máy bay thật sự cân đối với nhau. Bây giờ ta sẽ bắt đầu chơi cái máy bay này nhé. Ném nghiêng, các bạn nghiêng nhé. Đó, các bạn có thể điều chỉnh dần dần, điều chỉnh lực ném, độ nghiêng. Các bạn cũng có thể ném theo chiều cho nó bay từ phải qua trái, bằng cách là các bạn nghiêng sang bên trái như này nhé. Đó. Hoặc các bạn cũng có thể là như thế này để cho máy bay bay lộn ngược lại. Bây giờ tôi sẽ phóng liên tiếp 10 cái để cho thấy rằng cái máy bay này nó rất ổn định. Nếu các bạn đặt đúng á thì gần như là xác suất các bạn là ném thành công rất là cao nhé. Tôi sẽ ném 10 cái nha các bạn, liên tiếp. 1 2 3 Đấy, các bạn thấy, các bạn hãy chơi mẫu mới nhé và xem thử coi là các bạn có chinh phục được không. Hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo. Chúc các bạn sẽ thành công với mẫu mới này nhé. Chào tạm biệt các bạn. Các bạn đừng quên nhấn subscribe để nhận mẫu mới sớm nhất nhé. Tạm biệt các bạn.